Và bây giờ chúng tôi xin trân trọng kính mời tiến sĩ Russia lên sân khấu để chia sẻ với chủ đề Hiểu sự phát triển của trẻ là nền tảng cho giáo dục hạnh phúc. So now please give the big round of applause for Dr. Russia Tiến Viện to welcome her to the stage with the topic Understanding the Development of a Child as a Foundation of Happy Education. Thank you very much for the invitation. I'm very happy to stand here. Rất là cảm ơn lời mời của công ty BITI'S và tôi rất là vui mừng được đứng ở trên đây. And I'm so happy to see so many people, so many adults, so many parents, because happy parents really change the world. Tôi rất là vui mừng được nhìn thấy ở bên dưới chúng ta có những người lớn, chúng ta có những bậc phụ huynh, và bởi vì những cái người lớn hạnh phúc cũng sẽ tạo ra những đứa trẻ hạnh phúc. So I will speak about how children develop, how they learn. I will start very much in the very beginning, when babies are born. But what I will say, you will see, and if you have older children or if you just take care of people, is true for everyone, not only for babies. Cái phần đầu trong cái bài trình bày của tôi sẽ nói về những em bé sơ sinh, các em nó lớn lên như thế nào, nó học như thế nào. Có thể một phần những cái kiến thức này á, nghe nó có vẻ hơi là nhàm chán với tất cả chúng ta, nhưng nếu mà mình nhìn mình ở trong cuộc sống thì những cái điều mà mình sẽ được nghe nó đúng với tất cả mọi người khi mình nhìn vào sự trưởng thành của bất kỳ ai. Let's start now from the beginning, when we for the first time see a little baby, or as parents or as other adults. Mình sẽ bắt đầu bằng việc mình lần đầu tiên mình nhìn thấy một em bé, có thể là mình là cha mẹ hay mình chỉ là những người lớn thôi. How come we really want to take care of these babies? We really want to take care of these children, of these other people. Ngay khi mà mình nhìn thấy một em bé như vậy thì ngay lập tức trong lòng mình ấy, nó có một cái sự quyến luyến và mình rất là muốn chăm sóc cái đứa bé này. Actually, we as adults have a very innate capacity of giving care. Và cái điều này thật ra là nó xuất phát một cách tự nhiên ở trong bản năng của người lớn ấy, là có cái khả năng mình muốn chăm sóc những đứa bé. And it's really important because babies need caregivers to ensure their food and security. They need adults and caregivers to survive. Và cái điều này đối với trẻ em nó rất là quan trọng, tại vì trẻ em nó cần phải có người lớn để cho nó ăn, để cho nó có sự an toàn thì nó mới lớn lên được. But what triggers this innate capacity in us? Vậy thì cái điều gì nó tạo ra cái khả năng tự thân của những người lớn này trong việc chăm sóc trẻ em? What makes these babies so attractive? Cái gì làm cho những đứa bé này nó hấp dẫn với người lớn như vậy? Let's look together at these two pictures. Mình hãy nhìn hai tấm ảnh này nhé. And maybe each of you choose the one you like the best, the cutest, the most attractive to you. Giữa hai em bé này, các quý vị cho mình xin là em nào thì các vị thấy là nó dễ thương hơn, nó xinh hơn, nó thu hút mình hơn ạ? Em bên nào? Em bên ngoài ạ. The one on the right hand side in the picture, which is the left hand. Oh, okay. Mọi người chỉ cho cô thấy đi ạ. Yeah, the one here. Yes. Researchers have done that with many adults, and almost all other adults choose the same as you. Cái nghiên cứu này làm được với tất cả rất là nhiều người lớn ha, và hầu như ai cũng chọn đúng cái em bé bên ngoài. And this is because of the big eyes. Và cái điều này mỗi mà mình để ý mình sẽ thấy là vì mắt của em to hơn. The round cheeks. Cái đôi gò má của em tròn hơn. And the small chin. Và cái cằm của em nó nhỏ nhắn xinh xắn hơn. And these are baby features that really make them attractive to us. Và đây là những cái đặc điểm mà em bé sơ sinh nào cũng có để mà thu hút mình, để mà hấp dẫn người lớn mình. And that triggers in us the innate caregiving attitude. Và ngay khi mà mình bị thu hút bởi những cái điều này thì là bản năng tự nhiên của mình là muốn chăm sóc các em.
we have to know that because we have to be very careful because some babies, some children, some adults don't have these features at all, but they still need our care. Nhưng mà mình là người lớn, mình phải ý thức là có khi có những đứa bé nó không có những cái nét dễ thương như vậy, nhưng mà nó vẫn rất là cần sự chăm sóc của mình. And they really need us to look at them. And if we are drawn only to the cute ones, it's good, but we also have to look at all babies, at all children. Và cái việc mà mình nhìn các em thực sự ấy, nó rất là quan trọng với các em, cái sự chú ý của mình. Cho nên là không chỉ mình nhìn những em bé xinh mà mình cũng để ý đến những cái em bé mà không có những cái đặc điểm thu hút như vậy. And we really have an innate attraction to babies. And usually we spend hours looking at babies. All caregivers spend hours looking at babies, at children. But careful, because now with the telephone, I see more and more parents, grandparents, nannies spending much less time looking at babies, but instead looking at their telephone. Thì cái việc mà người lớn nhìn trẻ em nó rất là quan trọng, nó cũng là tự nhiên. Ngày xưa mình dành hàng giờ khi mình ôm một đứa bé trên tay, mình nhìn em rất là thu hút. Nhưng mà bây giờ với cái việc mà mọi người có điện thoại thông minh á, thì cô quan sát thấy là khi người lớn bồng trẻ em thì là mình bồng nó một bên nhưng mà mình lại nhìn điện thoại một bên. Cái điều này nó rất là nguy hiểm. And building this new relation, becoming a caregiver, needs hours spent looking at babies, looking at children, being present for babies, for children, for others. And a telephone, when we are on the telephone, we are not present. Cho nên một lần nữa là khi chúng ta là những người chăm sóc các em á, thì cái việc chúng ta nhìn vào các em, thực sự có mặt với các em nó rất là quan trọng. Nếu như mà chúng ta dùng điện thoại thông minh, chúng ta bị thu hút vào cái điện thoại mà không còn chú ý đến các em nữa thì điều đó rất là nguy hiểm. And we need to be present with all our senses, with our eyes, with our listening, with our touching, with everything we have. Và cái việc mà mình nói là sự có mặt này á, nó phải rất là trọn vẹn. Bạn phải có mặt bằng mắt thấy, tai nghe, sự tiếp chạm trên đôi bàn tay, bằng tất cả các giác quan của bạn. So because we have to create this relation, and we have to try to understand this person we have to take care of, so we can become a sensitive caregiver. Thì cái việc mà chúng ta dành cái sự chú tâm khi mà chúng ta chăm sóc các em bé nhỏ đó sẽ biến chúng ta thành những cái người mà giống như là mình làm cái việc chăm sóc một cách rất là tận tâm, hết lòng. We have to ensure them food security. Đầu tiên là phải đảm bảo cho các em có thức ăn này, các em được an toàn nè. But is food and security enough? Nhưng mà hai cái điều đó nó đủ chưa? This is a very old experiment that I'm showing here from the 50s. Đây là một cái thí nghiệm rất là lâu rồi, từ năm 1950. Where Mr. Harlow gave 2 surrogate mothers to baby monkeys. Ở trong cái thí nghiệm này thì nhà bác học Harlow ông ấy cho con khỉ con nó ôm 2 cái hình mẫu. And they could choose between a mother that is done with iron parts. Thì mình thấy ở bên tay trái là người ta làm hình mẫu con khỉ mẹ bằng những cái sắt thép cuộn lại. And she was feeding the baby. They could get food from her. Và con khỉ con nó vẫn được ăn từ cái người mẹ bằng sắt này. And the other mother, she was made of fur. She was very soft, and they could cuddle with her. Còn ở bên cái hình bên tay phải thì là con khỉ mẹ giả này, nó được đắp cái chăn lên, cho nên là con khỉ con có thể ôm được con khỉ mẹ. And baby monkeys always chose the soft mother, the cuddling mother, and not the feeding mother. Và kể cả là những con khỉ con thì nó cũng chọn cái con khỉ mẹ mà nó có thể ôm được, nó có thể chơi, nó có thể ở gần được, chứ không phải là cái con khỉ mẹ bằng sắt. So baby monkeys can be very active by choosing their mother because they can move as soon as they're very babies. Và nó sẽ rất là chủ động khi mà nó chọn cái con khỉ mẹ. Sau khi mà nó lớn lên, nó di chuyển được, nó chơi được, nó chủ động, nó chọn con khỉ của mẹ của mình.
baby humans cannot choose in the same way, they cannot move, but they are very active in this very new relation too. Thì so với khỉ con á, thì em bé sơ sinh lúc còn nhỏ nó chưa có di chuyển được, nhưng mà nó cũng có một cái khuynh hướng tương tự như vậy với những cái người mẹ của mình. And they have a very active behavior to create this new relation, to bond to their caregiver. Và những em bé sơ sinh nó có cái cách riêng rất là chủ động của nó để mà nó gắn kết với mẹ nó. From birth on, they make eye contact. At 6 weeks, they already start to smile at the other. Thì ngay khi mà 6 tuần tuổi là em bé nó đã bắt đầu biết nhìn và biết mỉm cười để mà gắn kết với lại người lớn. They make little noises. They can even cry if we look away. I just had this experience the other day with my colleague's son, just 2 months old, and I was talking to him, and then I wanted to talk to the mother, and the little boy cried, and I had to turn around and speak to him, and he was happy again. Trẻ em lúc em bé nó còn nhỏ, nó có thể tạo ra những cái âm thanh, và nếu như mình đang đặt sự chú tâm cho nó mà mình bị mất tập trung, mình quay đi chỗ khác giống như trường hợp cô miêu tả đó, thì ngay khi mình vừa quay đi một cái là nó khóc lên, nó tạo âm thanh, nó đòi mình quay lại, mình chú ý đến nó. But they're not totally helpless. So if adults don't come right away, some really also can calm themselves by sucking, for example. Thì mình cũng để ý, mình thấy là có đôi khi là nó khóc nhưng mà không có thấy ai hết, thì nó sẽ tự nó mút tay nó để nó làm dịu thần kinh nó lại, để nó không có còn đòi nữa. And if they need a break in the relation, which happens too, they can look away. As you see on this picture, on above you see my oldest son when he was a baby, with his grandmother, and they look at each other, and in the bottom picture, he looks away because he needs a break. Và nó cũng cần được nghỉ ngơi, cho nên là mình thấy hai cái hình ở đây là con trai lớn của cô khi mà em nó mới sinh ra. Thì ở trên hình đó là bà nội đang bồng em. Lúc đó em chú ý đến bà nội, nhưng sau đó em mệt á, em không có muốn kết nối nữa thì em sẽ quay đi. And here again, the caregiver has to be very sensitive to see that and also to accept that and realize, oh, the baby needs a break, and I leave the baby, maybe look away for a while. Cho nên khi mà mình là cái người chăm sóc, mình sẽ rất là nhạy cảm với những cái tín hiệu này của em. Khi mà em nó không có muốn chơi với mình nữa, nó muốn để cho nó yên thì mình để cho nó yên, mình cũng tôn trọng cái nhu cầu của nó. So here is a picture of my second son with his uncle, my brother, and my grandfather, Taito's father, and where you see all the modes of communication with the small baby, which is true with older children too. They look at each other, they speak, they touch, and what we don't see, and I haven't written, which is also very important, they smell. Đây là cái hình mà con thứ hai của cô với lại anh của cô và ông nội của cô. Thì mình nhìn ở trong hình này, mình thấy là em bé nó giao tiếp với người lớn bằng tất cả cái giác quan, từ cái mắt nó nhìn, cái tay nó chạm, nó có tiếng nói, nhưng mà nó còn có một thứ rất là quan trọng, nó còn ngửi mình nữa. And when I think of my grandfather, who is here in the picture, I remember his smell very, very well, and it really gives me a very warm feeling. He had this very special smell of the perfume he was wearing. He was smoking cigar, and it's a mixture of smells that makes me really warm in my heart and thinking of him. Và cái giác quan mũi ngửi này đối với trẻ em rất là quan trọng, bởi vì ngay cả cô là người lớn á, đến bây giờ cô vẫn còn nhớ như in cái mùi của ông nội cô, cái mùi nước hoa ông xài, cái mùi thuốc xì gà ông hút, và mỗi khi cô nhớ lại cái mùi đó nó làm cho cô cảm thấy rất là ấm áp ở trong lòng. How come babies are so ready for this interaction? Of course, they need that to survive, and so they have an innate mechanism. They have an innate interest for humans. Thì trẻ em nó cũng rất là sẵn sàng, nó cũng có một cái bản năng tự nhiên ở trong nó để nó tương tác với người lớn. And here researchers have looked, and these two pictures, the first one is a picture of lights on a body moving like a person moving, like this. But it's only light dots. Mình nhìn cái hình ở bên tay trái phải không ạ? Dạ, người ta gắn cái điện lên á, để cho khi mà một cái người di chuyển á, mình nhìn thấy được cái dáng di chuyển của cái người đó khi đang đi.
And on the other picture, you see the same dots, same amount of dots, same speed of movement, but in a random movement, not like a human walking. Thì ở trong cái hình thứ hai bên tay phải á, nó cũng tương tự như vậy, nhưng mà những cái chấm đó nó cho thấy cái người này á, có những cái cử động cơ thể nó ngẫu nhiên, chứ nó không chỉ là những cử động nhất định như là khi mình đang đi. And babies all prefer looking at a person walking and not at the dots moving randomly. Thì trẻ em nó sẽ thích cái hình mà thấy được cái sự di chuyển một cách nhất quán người ta đang đi, chứ không phải là những cái chấm một cách ngẫu nhiên. Babies prefer looking at faces compared to non-faces. Trẻ em nó thích nhìn thấy rõ ràng cái gương mặt. And they prefer looking at faces looking at them. Và nó thích những cái ai đang nhìn nó, nhìn những người đang nhìn nó. And they very fast, rapidly are not interested if the face is looking somewhere else, especially on a telephone. Và nó rất là nhạy, nếu như mình không nhìn nó là nó sẽ ngắt cái sự liên hệ với mình luôn. They can actually already recognize their mother very early after a few hours after birth. Vài tiếng đồng hồ sau khi sinh là trẻ em có thể nhận ra mẹ nó là ai rồi. And I'm sure there's two ladies on the bottom side. They look very much same for you. Chúng ta ở đây là người lớn thì mình nhìn hai cái người mà ở hình dưới á, mình sẽ thấy là đây là hai người là một, đúng không? Mình dễ dàng nhận ra cái điều đó. But a 6-week-old baby can already recognize his mother between the two in the bottom here. Nhưng mà lúc mà 6 tuần tuổi thì lúc mà trẻ em 6 tuần tuổi á, là có cái khả năng nhận diện được mẹ nó trong cái sự khác biệt của những cái hình này. But for this again, he needs hours spent looking at his mother and himself not looking at the screen. Nhưng mà cái điều này cũng đòi hỏi, đúng không? Đây là vì là mẹ nó dành nhiều hàng giờ nhìn nó thì nó mới nhớ được. Chứ còn nếu mà mình nhìn đi cái điện thoại thì em nó sẽ không có nhớ được mình, không nhận ra mình. Because infants really need to develop this secure relationship with at least one caregiver. Vì cái nhu cầu của trẻ em á là nó cần có ít nhất một mối quan hệ mật thiết với một người chăm sóc nó. It can be more than one, of course. Có thể nhiều hơn một người cũng không sao, nhưng ít nhất là một người. But he needs a secure relationship to develop his social emotional skills. Và cái điều này nó quan trọng cho cái sự phát triển những cái kỹ năng xã hội, kỹ năng cảm xúc của em. And in the presence of this sensitive and responsive caregiver, he will be able to explore the world and in case of danger come back to this safe place. Và khi mà nó nhận thức được là luôn luôn sẽ có một cái người chăm sóc có mặt ở đó cho nó đó, thì nó sẽ cảm thấy tự do, nó đi khám phá thế giới xung quanh. Mà nếu nó cảm thấy có cái gì nguy hiểm thì nó lại quay về với cái người chăm sóc đó. And this safe place when they are young, here is a picture of my daughter holding my leg. The safe place is really a person they can hold on when they're young, and more they grow older, their safe place is inside of them. Thì đây là hình cô con gái thứ ba của cô đang ôm chân cô, để cho thấy là khi mà trẻ em nó gắn kết với cái người chăm sóc lúc nhỏ đó, thì khi lớn lên á, cái sự gọi như là cái sự trở về cái ngôi nhà bình an của nó sẽ ở trong con người của nó, trong trái tim của nó. And we all need to have this safe place, this moment where we say, okay, if I'm in danger, if I need, I know it's okay to need something, to need help, and I can go and get it, or from outside, or from inside. Và cái cảm giác này nè, cái tâm lý này nó rất là quan trọng, tại vì bất kỳ chúng ta khi nào mà mình có trong một cái tình huống khó, một tình huống nguy hiểm, mình đều có thể tự nói với mình là mình có thể quay về nhà. Nhà ở đây có thể là một cái nơi chốn bình an, hay ở trong trái tim mình, một nơi mà mình có thể quay về, mình biết mình sẽ được yên ổn. And that's what we call in development psychology have a secure attachment. Và ở trong cái ngôn ngữ của tâm lý học thì người ta gọi cái này là một cái sự gắn kết để cho mình có cái tính an toàn. As I said, adults too, I'm sorry, here, the slide, yeah. Adults too need to feel secure. Như tôi đã nói thì người lớn chúng ta cũng vậy, ai cũng cần cảm thấy được an toàn. And in case of danger, actually this security need, this attachment need becomes strong
for adults too. Và nhất là trong những tình huống nguy hiểm thì kể là người lớn á, mình cũng cần có một cái nhu cầu để đi về một cái nơi an toàn. And this is actually stronger than our capacity to give care. We need first to have the security that we will survive before we are able to give care. Và ở trong cái bản năng sinh tồn của mình á, thì cái điều tối ưu nhất, đầu tiên quan trọng nhất là mình phải có cái nơi an toàn. Sau đó mình mới có thể chăm sóc được người khác. And this is really something that humanity has developed as a hierarchy, that the attachment need, the need for care is greater than the capacity to give care. And this really needs adults, especially caregivers, have first to take care of themselves. Và khi mà chúng ta nhìn vào cái tháp nhu cầu của con người nói chung á, thì cái nhu cầu mà đầu tiên là phải có sự bình an, an ổn, an toàn, rồi mới đến chuyện mình chăm sóc người khác. Cho nên nhất là khi chúng ta là những cái người đi chăm sóc người khác á, thì đầu tiên chúng ta phải đảm bảo được mình có cái điều này đã. And danger does not mean being in front of a lion or earthquake. Danger is also being exhausted, being in stress because of work, being stressed because of money. This is really felt like danger. Và khi mà mình nói về sự nguy hiểm ở đây không nói chuyện sinh tồn như là có con hổ nó đang tiến gần đến mình, mà ở đây có thể là sự căng thẳng, áp lực đồng tiền, áp lực cơm áo gạo tiền. Tất cả những cái điều đó cũng ảnh hưởng trực tiếp đến cái sự an toàn của mình. So here you see an exhausted mother on the picture with a telephone, sleeping. Well, the child now is quite happy, but won't be happy for a long time. But she needs to sleep. There's no way she can be a caregiver if she's that exhausted. Mình nhìn cái hình mình sẽ thấy ha, cái bé thì nó chơi vui nhưng mà nó chơi một mình, còn mẹ nó thì tay cầm điện thoại mà mệt nhoài. Một người mẹ như vậy không thể nào mà chăm sóc được cho con, nhất là trong lúc này. Here again, a small word about the telephone, because a lot of adults, we think that we rest when we look at our telephone. I speak about telephone, but it's all screens. But actually, it's very, very tiring for the brain. There's a lot of brain research showing how the brain has to be very active. So we have a feeling of rest, but actually, we are not resting when we are watching our telephone. Mình dừng ở đây chút, mình nói về tác hại của cái việc mà mình không chỉ nhìn màn hình điện thoại mà bất kỳ màn hình nào. Thì có rất là nhiều nghiên cứu não bộ nó nói là kể cả khi mình nghĩ là mình xem tivi hay mình nhìn điện thoại mình thư giãn, nhưng mà thực ra não của mình lúc đó nó phải làm việc rất là nhiều để nó tiếp thu những cái thông tin bên ngoài, nên suy ra là mình đang rất là làm mình mệt ở bên trong. On the other side of the picture, you see what is on security cards in the airplanes, and it's always said when there's a pressure goes down and you need oxygen, you should first put oxygen to yourself before you put it on children. Cho nên là mình đi máy bay mình cũng thấy cái thông điệp này nó lặp lại, là khi mà mình xảy ra tình huống khẩn cấp trên máy bay thì đầu tiên mình phải tiếp oxy cho mình trước, rồi mới làm cho con mình. Let's go back to the children now. And what they need. Oh, sorry. Yes, here. Bây giờ mình sẽ quay lại những nhu cầu của trẻ con nè. So we spoke about emotional security a lot, but they also need social acceptance and developmental opportunities. Mình nói về cái sự an toàn có tính về mặt tâm lý, cảm xúc. Còn hai cái nhu cầu còn lại là sự chấp nhận về mặt xã hội cũng như là các cái cơ hội cho em phát triển. But when we speak about children's need, are all children the same? Khi mình nói về nhu cầu trẻ em, câu hỏi đặt ra là tất cả các em bé đều có giống nhau không? Do they all need the same? Tất cả các em bé đều cần giống nhau không? Everyone who has more than one child, these are my 3 children. Yes. Know that all children are different. Ai mà có nhiều hơn một em đấy ạ, thì sẽ biết là đây là 3 đứa con của cô, thì sẽ biết là không có em nào giống em nào hết. And they are different in all the domains of development. Và cái sự khác nhau này nó nằm ở mọi khía cạnh của sự phát triển của trẻ.
They're different in their intelligence, in their cognition. Thứ nhất là cái trí thông minh thuộc về mặt tiếp thu ở trên não trước nè, khác nhau. In how they understand the world. Cái cách mà nó hiểu thế giới. What is the logic behind things? Cái cách mà nó tư duy logic về cái việc gì đó cũng khác nhau. Some have a great curiosity, they want to understand everything, how it works. Some less. Có em thì rất là tò mò, cái gì cũng muốn khám phá, nhưng mà có em thì không có sự tò mò đó. They are different in their speech capacities and how good they can speak, when they learn to speak, how good they can understand. Cái khả năng nói chuyện của em cũng khác. Lúc nào em sẽ nói, em nói nhiều, nói ít, em nói như thế nào, em hiểu gì khi em nói, tất cả đều khác nhau. They're different in their capacity to communicate. Some love to communicate. Some are shy, some have difficulties communicating. And I'm really speaking of normally developing children. But in extreme, some have really for some it's really, really difficult. Hay là cái chuyện mà nó có chủ động giao tiếp, nó có nhiều hay không, hay nó nói ít, hay nó mắc cỡ, hay là nó ngại giao tiếp, tất tần tật những cái đó đều khác nhau. They're different in their motor skills. Some learn to walk early, some late, some like to run very fast, some not. Hay là khi mà nó học đi cũng vậy, có em thì học đi nhanh, có em đi rất là chậm, có em chạy rất là nhanh, có em cũng rất là từ tốn. And they're very different in their social skills, their emotional skills. Some understand others very easily. Some have troubles understand others. Some understand themselves very easily. And for some babies, children and adults is more difficult to understand oneself. Và mình sẽ để ý là cũng có những cái em nó có nhận thức bản thân nó tốt, nhưng mà có em thì không. Hay có em nó nhận thức, nó kết nối được với người khác tốt, có em cũng không. Và người lớn của mình cũng vậy. So being a present caregiver needs a lot of time to understand who is this child, who is this baby, who is this person, what is actually his personal need. Cho nên là khi mình là cái người chăm sóc á, mình dành rất là nhiều thời gian. Mình nhìn cái con người ở trước mặt mình tự hỏi là em là người như thế nào, em có cái nhu cầu gì, em có cái khuynh hướng gì. If we take a very simple development step, which is walking. Nếu như mà mình nhìn vào cái tháp mà cái này nó chỉ có nghiên cứu đúng là cái bước chân, những cái bước chân đầu tiên của em bé thôi. We see on this slide that babies, these are normal developing babies. Some do their first step at 10 months and others as late as 20 months. Thì mình thấy nó có cái sự không đồng đều, đúng không? Có em 10 tháng là biết đi rồi, nhưng mà có em 20 tháng mới biết đi. Mà đây đều là những em bé khỏe mạnh. And of course we cannot want a baby that is 20 months and that is not walking at all. We cannot wait the same thing from this baby, or wait the same thing than for the one who has started to walk at 10 months and who really needs to be moving a lot. Cho nên cái nhu cầu của cái em mà 10 tháng đã biết đi với cái em mà 20 tháng mới biết đi rõ ràng là rất là khác nhau. Đúng không ạ? Same thing for talking. We cannot tell a little story to a 2-year-old baby who only understands a few words. But another one really needs to have stories because he already understands stories. Cho nên nếu mà mình cũng có những em bé mà ví dụ như là cái em nào mà nói nhanh thì nó thích mình nghe kể chuyện, nhưng mà gặp những cái em mà nó lớn, nó chậm nói á, thì mình kể một câu chuyện mà nó nghe nó không hiểu thì cũng không được, đúng không ạ? So if we go now to development opportunities, we really have to adapt the context, the social and material context, to allow each child to do development, the next development step that he needs to do, but adapted to his actual development status, to what he can actually do. Cho nên mình là người lớn á, mình tạo cái môi trường cho trẻ nó vận động phát triển, thì mình cũng dựa trên cái nhu cầu phát triển tự nhiên của nó để mình cho nó những cái điều kiện để nó chơi đúng như cái sức của nó. And it's not by chance that I put here 2 pictures of children outside. Because actually being outside and not being alone, here you see pictures of children outside and not alone, really give the biggest developmental opportunities. Ở đây mình nhìn thấy hình của các em bé nó chơi ở ngoài thiên nhiên. Thì khi mà trẻ con nó có điều kiện nó ra ngoài thiên nhiên nó chơi á, là khi mà nó có cái khả năng, nó có cái môi trường để nó phát triển tốt nhất.
And as I said already in the beginning of the talk, but I want to say it again here, is that early development really depends on relationship. Cho nên cái việc mà trẻ con nó phát triển sớm, sự phát triển sớm của trẻ em á, nó sẽ hoàn toàn phụ thuộc vào những cái mối quan hệ có tính xã hội mà tụi nó hình thành trong những cái tương tác như vậy. As I said, children also need social acceptance. Cái nhu cầu mà hồi nãy mình có nhắc tới là trẻ nó rất là cần được cái sự chấp nhận về mặt xã hội. Children, babies, children, adults, cả người lớn mình cũng vậy. Need to feel how I am is okay. Chúng ta cần có một cái nhu cầu là cái sự mình được chấp nhận như con người của mình với người khác. If you've seen a mother with a little baby, 10 months, that can already walk, I don't know if you have this picture in your eyes, how proud, how happy the mother is. And she says, oh, you're wonderful, look, you can walk. And you see all the adults around say, oh, wow. Mình hình dung có người mẹ lúc mà con mình 10 tháng mà đã biết đi, cô rất là tự hào, cô đi khoe khắp hết. Và tất cả mọi người nhìn cái người mẹ đó, nhìn cái đứa bé đó cũng cảm thấy, oh wow, em bé giỏi quá, em bé đi được lúc 10 tháng. This is social acceptance. Đây là cái sự chấp nhận xã hội nè. Now imagine the 20-month-old baby who cannot walk. He needs exactly the same social acceptance. Vậy thì đối với cái em 20 tháng mà chưa đi được thì sao? Cái nhu cầu được chấp nhận của em cũng y chang như vậy. To feel secure, he also needs this, wow, you're perfect, exactly how you are. Em cần được nghe người lớn nói là, oh wow, con rất là tuyệt. And we adults need exactly the same thing. With our strength, with our weakness, we need this feeling from outside, you are exactly perfect as you are. Cho nên khi mà chúng ta lớn lên, thật ra chúng ta cũng có cái nhu cầu đó ha. Kể là mình có điểm mạnh, điểm yếu gì, mình cũng có nhu cầu được cái lắng nghe. Là bạn hoàn chỉnh rồi, bạn là người tuyệt vời rồi, bạn chính là con người đúng của bạn rồi. So this emotional security, these opportunity to learn, to develop, and the social acceptance, the need of these three are also different between children. Some need more security, some need more possibilities to learn, some need more social acceptance. Thì giữa ba cái nhu cầu chính yếu về mặt an toàn cảm xúc, về mặt chấp nhận xã hội, về những cái cơ hội để cho trẻ phát triển thì cũng không có giống nhau, cái sự đồng đều nó cũng khác nhau giữa mỗi trẻ em. And here again you have to be a very sensitive caregiver when you take care of babies, children, adults. To feel how much security does this person need? How much opportunity to learn, to grow up in the company, for example, to change job, to take a more challenging job. How much does this person need? Maybe she needs that a lot, or some people don't need that at all. Cho nên khi mà mình đặt mình ở cái vai trò là cái người đi chăm sóc người khác, kể là cho trẻ em hay trong một cái môi trường của những người lớn với nhau á, thì mình cũng đều phải tự hỏi là cái nhu cầu của từng người như thế nào. Có thể cái người này cần sự an toàn nhiều hơn, người kia cần được chấp nhận hơn, người nọ thì cần có nhiều cơ hội để phát triển hơn. And some people really need to work alone. They're very happy to learn to work alone, and others can't work alone. They need to be surrounded by people to have regularly this feedback. It's okay what you're doing. It's good. Some need that less. Có những người họ có thể làm việc độc lập, họ không có cần phải làm với người khác. Nhưng mà có những người cần phải được làm việc với người khác, nhận được những cái phản hồi liên tục thì họ mới cảm thấy phát triển được. And again, this security, this feeling of security, some need that very strongly. And some have really inside them this capacity of security, and they have certainly gotten that from their first month. As I said, this feeling of security comes from the first month, the first relation with their caregiver. Cho nên cũng có những người họ cần rất là nhiều cái sự đảm bảo về mặt cảm xúc. Nhưng mà có những người do cái tuổi thơ, ngay từ những tháng đầu tiên em bé nó đã được trải nghiệm cái điều này một cách trọn vẹn rồi, thì cái nhu cầu đó của nó không có nhiều như vậy. But what you need to know, because some babies don't get this attention in the first month, but it can still be learned later.
Nhưng mà mình cũng cần ý thức là kể cả như trong những cái tháng đầu tiên, những giai đoạn đầu á, nó không nhận được cái sự chăm sóc thì sau này nó cũng vẫn có thể học được cái điều đó. But it's more difficult to learn later this feeling of security. And when we are in great danger, we actually come back to the first thing we've learned. Thì cái việc học nó cũng xảy ra, nhưng mà nó sẽ khó hơn là cái chuyện trong những cái giai đoạn đầu mình được tiếp nhận cái điều đó lúc mà mình còn rất là nhỏ. And as adults, actually, when we feel secure, what does it mean? It really means that when we are in danger, we can ask for help. Thì mình lại hình dung là khi mình là người lớn mà mình gặp những cái tình huống nguy hiểm á, thì mình sẽ quay về lại cái nhu cầu rất là căn bản của mình lúc mình còn nhỏ. Và cái việc mà quay về này nó chỉ đơn giản là mình có thể hỏi nhờ sự giúp đỡ mà thôi. Chỉ cần mình làm được cái chuyện đó thôi. Because it means that we have had the experience as babies that when we are in need, somebody will come and help us. Và cái này nó y chang như lúc mình là em bé thôi. Có nghĩa là khi nào mà mình có một cái nhu cầu cần được giúp đỡ đó, thì em bé nó sẽ có những cái tín hiệu để nó nhận được sự giúp đỡ. Thì người lớn của mình cũng vậy. Khi mình cần được giúp đỡ, mình thể hiện được cái điều đó ra. So in conclusion, giving your child emotional security, giving others emotional security, accepting your child as she is, accepting others as they are, giving her the opportunity to learn according to her developmental status will really help your child develop his strength, accept his weaknesses, to become later a free and happy adult. Cho nên kết luận ở đây á, là mình cần cho trẻ em cái sự an toàn về mặt cảm xúc, chấp nhận trẻ như nó là, và mình cũng chấp nhận những người lớn như họ là. Mình cho trẻ em hay là cho người lớn những cái cơ hội phát triển dựa trên cái nhu cầu phát triển của bản thân họ, thì mình sẽ giúp cho những cái đứa trẻ hoặc những người lớn mình phát triển được cái sức mạnh của mình chấp nhận được những cái điểm yếu của mình, và mình trở thành những cái con người có một cái sự tự tin, mình sống tự do và hạnh phúc hơn. And when I mean free, I mean free from fears. Cái từ tự do ở đây chúng ta hiểu là tự do khỏi những nỗi sợ hãi. Free from negative feelings that can really make us suffer. Free from suffering. Tự do khỏi cái khổ đau do những cái cảm xúc tiêu cực nó mang lại cho mình. And when I mean happy to become a happy caregiver. Và khi tôi nói từ hạnh phúc thì có nghĩa là mình hạnh phúc là những cái người mà chăm sóc người khác. Thank you very much for your attention. Rất là cảm ơn các anh chị lắng nghe.